Đấy, có ai như con này không? Nhớ nha, một phát là phải bay về quê. Ôi, cái hoàng hôn nó đã gì không? Nhìn thôi là muốn ôm về nhà rồi. Thêm cái nhạc nữa là nhức nhức cái nách thôi. Nếu mà mệt quá giữa thành phố sống chồng lên nhau cùng lắm. À, suýt quên, trước khi về quê, thầy Manny còn ký tặng cho con báo hổ nhà tôi. Sướng nhất em nó, về đến nhà là phải nhập vai người chị quốc dân liền, đem chị yêu đi gội đầu thôi nhé. Ngồi chờ mà nghe chuyện từ đầu làng đến cuối làng, cảm giác như vừa xem kênh VTV anh ơi. Triệt phá đường dây nói xấu người khác xuyên quốc gia. Rạng sáng vừa qua, cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện các đối tượng đang tầm 5 tầm 7 nói xấu những nạn nhân trường học. Thôi thì đến phần yêu thương chút, được về quê thì làm bảo mẫu cho các cháu của tôi. Ai mà thắc mắc thì đây là con báo hổ nhà tôi.